Xin chào tất cả các bạn và chào mừng các bạn đã đến với Savory Days. Ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau làm một món bánh hoàn toàn không dùng đến lò nướng. Món bánh này gồm có 3 tầng với tầng đế được làm từ Oreo giòn bùi, một lớp mousse sốt mịn thơm vị cà phê và trên cùng là kem format ngậy vị dừa. Để làm món bánh này thì mình dùng một loại khuôn silicone có 12 ô hình chữ nhật, dung tích mỗi ô là khoảng 70ml. Tuy nhiên các bạn cũng có thể thay bằng các loại khuôn khác, chẳng hạn như khuôn tròn đường kính 16 đến 18cm để làm bánh dạng ổ lớn. Chúng ta sẽ bắt đầu với việc chuẩn bị lớp đế bánh quy. Để cho lớp đế này thì ta sẽ cần 10 chiếc bánh quy Oreo và chúng ta để nguyên cả phần kem ở giữa. Chúng ta cho bánh vào túi ni lông và sau đó dùng một chiếc chày để đập bánh thành các vụn nhỏ. Sau khi đã có phần vụn bánh thì ta sẽ cho vào âu 25g bơ đun chảy và trộn thật đều tới khi chúng ta có hỗn hợp ẩm như ở trong hình. Và cuối cùng là chúng ta sẽ chia các phần đế này vào từng khuôn. Khi làm thì các bạn lưu ý là chúng ta sẽ cần dùng thìa hay ngón tay để ấn cho phần đế này nén thật là chặt vào khuôn. Sau khi đã cho hết các phần bánh vào khuôn thì chúng ta sẽ để cả khuôn vào trong ngăn mát của tủ lạnh khoảng tầm 30 phút để cho bơ cứng lại. Và trong khi đợi khuôn bánh ở trong tủ lạnh thì chúng ta sẽ chuyển sang làm phần mousse cà phê nhé. Để làm mousse cà phê thì trước hết ta sẽ ngâm 3g gelatin dạng lá vào với nước mát sạch. Tiếp theo thì chúng ta dùng 2 gói cà phê hòa tan pha với 60ml nước sôi. Và chúng ta sẽ khuấy thật đều tới khi cà phê tan hết rồi để cho nước này bớt nóng. Trong lúc đợi nước cà phê nguội thì chúng ta sẽ đánh một lòng đỏ trứng gà với 25g đường tới khi các nguyên liệu hòa quyện. Lòng đỏ trứng chuyển sang màu vàng hơi nhạt và khá là bông mịn. Lúc này thì chúng ta sẽ xay 10g bột ngô vào âu. Các bạn lưu ý là ở đây là tinh bột ngô dạng bột trắng mịn chứ không phải là bột ngô ở dạng thô. Ta sẽ trộn đều tới khi bột ngô hòa quyện với hỗn hợp trứng thì đổ phần nước cà phê lúc này đã nguội bớt vào. Vừa đổ chúng ta vừa khuấy đều tay để cho nước cà phê được hòa quyện với cả hỗn hợp trứng. Và cũng tránh trường hợp là nếu như nước cà phê quá nóng thì sẽ không làm cho một phần trứng bị chín và tạo ra lợn cợn ở trong hỗn hợp. Cuối cùng là chúng ta sẽ cho vào âu 60ml sữa tươi không đường và khuấy thật đều tới khi có một hỗn hợp đồng nhất. Chúng ta lọc hỗn hợp này qua dây để loại bỏ các vụn bột nếu có và sau đó thì chúng ta sẽ nấu hỗn hợp ở trên lửa vừa. Ở bước này thì chúng ta sẽ cần kiên nhẫn một chút bởi vì ta không thể vặn lửa quá cao. Và thứ hai là chúng ta sẽ cần quấy liên tục ở trong quá trình nấu bởi vì nếu như ta không quấy mà để lửa quá cao thì bột ngô ở trong hỗn hợp có thể lắng xuống đáy và cháy, hoặc là trứng ở trong hỗn hợp cũng có thể bị chín và tạo ra các vụn bột vón. Khi mà hỗn hợp của chúng ta đã đạt được đến tình trạng đặc và tương đối sệt như ở trong hình thì ta sẽ bắc nồi ra khỏi bếp và ngay lập tức chúng ta vắt lá gelatin kiệt nước rồi bỏ vào nồi và quấy thật nhanh tay. Hơi nóng ở trong nồi sẽ giúp cho gelatin của chúng ta tan chảy và hòa quyện với các hỗn hợp. Nếu như hơi nóng ở trong nồi không đủ để cho gelatin tan thì chúng ta nên cho một ít nước vào nồi và sau đó bắc lên bếp và nấu ở lửa nhỏ, quấy thật đều tay tới khi gelatin tan hết. Như vậy là chúng ta đã hoàn thiện xong phần kem trứng cà phê và ta sẽ để phần kem trứng cà phê này nguội về nhiệt độ phòng. Và trong thời gian này thì chúng ta sẽ chuẩn bị phần kem tươi đánh bông cho lớp mousse cà phê. Về cách đánh bông kem tươi thì mình đã có một video riêng để hướng dẫn về cách đánh bông kem tươi rồi. Nếu cần thêm thông tin thì các bạn có thể xem thêm bên video đó. Về cơ bản thì chúng ta chỉ có 2 lưu ý chung nhất. Thứ nhất là âu đánh và que đánh nên rất lạnh. Trước khi đánh thì các bạn có thể để cả âu đánh lẫn que đánh vào ngăn đá của tủ lạnh khoảng tầm 15 đến 20 phút. Và thứ hai là kem tươi của chúng ta phải có hàm lượng béo tối thiểu là 30%. Và tốt nhất là nên từ khoảng 35 đến 40%. Chúng ta chỉ đánh kem tươi tới khi kem đạt bông và đặc nhưng mà chưa đến mức quá cứng như là kem dùng để trang trí bánh. Trạng thái này của kem tươi thì được gọi là trạng thái bông mềm. Và lý do tại sao chúng ta chỉ nên đánh đến bông mềm là bởi vì chúng ta sẽ tiếp tục trộn phần kem tươi này với cả kem trứng cà phê. Nếu như chúng ta đánh đến bông cứng thì kem sẽ rất dễ bị tách nước khi ta trộn với nguyên liệu khác. Như các bạn thấy là ở trong hình mình đổ toàn bộ phần kem trứng cà phê vào và trộn cùng với kem tươi bằng kỹ thuật fold, là kỹ thuật mà chúng ta xúc cho phới cắm sâu xuống dưới đáy âu rồi hất lên để cho các nguyên liệu hòa quyện. Có 2 lưu ý ở trong phần này. Thứ nhất là hỗn hợp kem trứng của chúng ta cần phải nguội ở nhiệt độ phòng rồi, nếu như hỗn hợp này còn nóng thì sẽ làm chảy kem tươi. Và thứ hai là chúng ta cần phải trộn theo đúng kỹ thuật fold chứ không phải là quấy mạnh tay, bởi vì nếu như chúng ta quấy đảo quá mạnh tay thì phần kem tươi sẽ rất dễ bị tách nước.
Sau khi đã trộn xong thì hỗn hợp của chúng ta sẽ phải mịn và mượt giống như ở trong hình. Và ở trong hình thì các bạn cũng thấy là mình đổ phần kem mousse này vào một chiếc bình để tiện chia vào các ô của khay bánh. Lượng ở trong công thức là lượng vừa đủ dành cho 12 ô của khay bánh này, nên là các bạn có thể chia đều nhé. Sau khi đã chia xong hết phần kem mousse cà phê vào khuôn thì chúng ta sẽ lắc nhẹ khuôn để cho phần kem này dán phẳng mặt. Và chúng ta sẽ để cho khuôn bánh này vào trong ngăn mát tủ lạnh khoảng tầm 30 phút, hay là có thể để vào ngăn đá cũng được để cho phần kem này đông lại. Và trong thời gian chờ đợi này thì chúng ta sẽ làm nốt lớp cuối cùng là lớp kem format dừa. Để làm phần kem format hay là phần cheesecake dừa thì chúng ta trước hết cũng sẽ ngâm gelatin với nước mát và sạch vào khoảng tầm 10 đến 15 phút để cho gelatin nở mềm. Khi mà gelatin đã rất là mềm rồi thì chúng ta sẽ chưng cách thủy phần gelatin này và khuấy đều để hỗ trợ cho gelatin tan đều và hòa vào trong nước. Và chúng ta sẽ để cho nước gelatin này nguội về nhiệt độ phòng. Dành cho phần cheesecake dừa thì chúng ta sẽ cần 120ml cốt dừa đóng lon. Các bạn nhớ là lắc đều lon trước khi dùng nhé, bởi vì thường thì phần chất béo ở trên mặt sẽ bị tách riêng ra so với cả nước ở phía dưới. Tiếp theo là chúng ta sẽ cần dùng 150g cream cheese hay là kem format, và phần cream cheese này thì đã được để về nhiệt độ phòng và hết lạnh hoàn toàn. Ta sẽ dây đường vào phần kem cream cheese và sau đó thì chúng ta cho từng phần nhỏ nước cốt dừa vào và trộn thật đều với cả cream cheese. Các bạn có thể sử dụng máy đánh trứng ở bước này với tốc độ thấp nhất, hoặc chúng ta cũng có thể trộn bằng tay như mình làm ở trong hình. Chúng ta nên cho nước cốt dừa thành từng phần nhỏ và trộn cho nước cốt dừa thật là hòa quyện với cả cream cheese rồi mới cho tiếp phần tiếp theo. Như vậy thì sẽ hạn chế được việc là kem bị tách nước hay là bị lợn cợn. Thông thường ở bước này thì kem cream cheese sẽ cần phải mịn và mượt khi mà ta càng trộn thêm nước cốt dừa vào. Tuy nhiên ở trong một số trường hợp thì kem có thể lợn cợn giống như ở trong hình, và hiện tượng này không phải là hiếm, bởi vì mình có nhận được khá nhiều phản hồi của các bạn nói về hiện tượng này và nó có thể xảy ra với cream cheese hoặc là mascarpone. Lý do tại sao kem lại lợn cợn như vậy là bởi vì có thể trước đó trong quá trình bảo quản thì kem đã được để ở nhiệt độ khá là lạnh và bị tách nhiều nước. Cho nên là khi mà chúng ta trộn thì các phần chất béo ở trong kem rất là khó hòa tan với cả các hỗn hợp khác. Tuy nhiên đừng lo lắng, bởi vì vấn đề này hoàn toàn có thể khắc phục được và chúng ta sẽ khắc phục bằng cách như sau. Trước hết là chúng ta sẽ đun một chút nước ở trong nồi và giữ để cho nước sôi lăn tăn. Sau đó thì chúng ta sẽ đặt phần âu kem này lên miệng nồi và chúng ta lưu ý là nước ở trong nồi thì sẽ không chạm vào đến đáy âu. Và chúng ta quấy liên tục với chiếc âu ở trên cái nồi nước sôi lăn tăn như vậy, thì hơi nóng ở dưới bốc lên sẽ giúp cho âu nóng lên từ từ và các vụn kem thì sẽ dần dần tan chảy ra và hòa quyện với cả phần còn lại. Chúng ta cứ nấu như vậy và quấy đều cho tới khi tất cả các vụn kem lớn đã tan hết và chúng ta chỉ còn những vụn nhỏ li ti ở bên trong âu thôi thì chúng ta sẽ bắc âu ra khỏi bếp. Và cuối cùng là chúng ta sẽ lọc phần kem này qua một chiếc dây có mắt lưới nhỏ. Như vậy thì hầu như toàn bộ các vụn kem ở trong phần kem format của chúng ta đã được giải quyết hết và chúng ta sẽ có một hỗn hợp khá là mịn mượt. Sau khi đã trộn xong hết phần cream cheese với nước cốt dừa và với đường thì bước cuối cùng là chúng ta sẽ đổ nước gelatin đã nguội ở nhiệt độ phòng vào và trộn thật là đều. Và như vậy là phần kem format dừa đã sẵn sàng để đổ vào khuôn rồi. Chúng ta sẽ lấy khuôn từ trong tủ lạnh ra. Lúc này thì lớp mousse cà phê đã khá là đông cứng. Và chúng ta sẽ chia phần cheesecake dừa này vào các khuôn giống như là chúng ta chia phần mousse lúc nãy. Sau khi đã chia hết các phần kem cream cheese dừa vào các khuôn thì chúng ta sẽ để khuôn này vào trong tủ lạnh. Bởi vì mình đang dùng khuôn silicone nên là mình sẽ để khuôn vào ngăn đá cho tới khi kem đông hoàn toàn. Nếu như các bạn dùng khuôn kim loại thường thì các bạn có thể để kem vào ngăn mát của tủ lạnh trong khoảng tầm 4 đến 6 giờ tới khi cả hai phần cheesecake và phần mousse đều đông lại. Đây là khuôn bánh mà mình vừa mới lấy từ tủ đá ra. Bởi vì là tất cả các lớp kem đã đông rồi nên là mình có thể bóc bánh ra khỏi khuôn rất là dễ dàng, và đây cũng là ưu điểm của việc sử dụng khuôn silicone. Chúng ta sẽ không phải lo chuyện lấy bánh ra khỏi khuôn bị sứt mẻ hay là bánh bị chảy nước khi mà chúng ta hơn nóng thành khuôn để lấy ra chẳng hạn. Và đây là 12 miếng bánh của mình. Thì chúng ta sẽ để bánh lại vào ngăn mát của tủ lạnh để cho bánh giã đông. Món bánh này thì có thể được bảo quản ở trong ngăn mát của tủ lạnh và nên dùng tối đa trong 2 ngày để giữ được hương vị thơm ngon nhất của bánh. Và cuối cùng mình xin chia sẻ với các bạn gợi ý cho một cách trang trí bánh với bột cacao.
Chúc các bạn thành công với món bánh này và mình rất mong sẽ nhận được phản hồi của các bạn sau khi thử công thức. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video và hẹn gặp lại các bạn trong các video khác của Savory Days.